chào mừng mọi người đến với Vogel State Park tại Georgia. Bây giờ mình vào Visitor Center để lấy thông tin trước khi tham quan nơi này. Nơi này có một cây cầu gỗ nhìn rất đặc biệt. Có một con đường đi bộ quanh hồ. Ở cuối đường có một thác nước. Ngoài ra bạn có thể câu cá, chèo thuyền, bơi lội trên một bãi tắm nho nhỏ, hoặc picnic cắm trại qua đêm, chụp hình đám cưới, dẫn thú cưng đi dạo. Xung quanh là rừng nên thỉnh thoảng có gấu ra tìm đồ ăn. Họ dặn rằng không để lại bất cứ đồ ăn gì và không được cho gấu ăn, vì như thế chúng sẽ quen và đi tìm chúng ta. Bây giờ mời bạn theo mình lên cây cầu gỗ xinh xắn này nhé. Cây cầu này xây dựng theo kiểu thời xưa của dân miền núi, hoàn toàn làm bằng gỗ và có mái che ở giữa. Bên kia bờ là một nơi picnic khá rộng, có nhiều bàn và cả lò nướng thịt. Nó bắt ngang một con suối nho nhỏ. Con suối này khá dài, mình thấy có một số em bé xuống chơi. Các ngôi nhà cabin được xây xung quanh con suối này cho người đi cắm trại ngủ lại qua đêm. Con suối nhỏ này dẫn nước đến hồ nước rộng lớn kế bên. Mình thấy các phụ huynh hay dẫn các bạn nhỏ đến đây để câu cá. Đây là vùng núi nên nhiệt độ khá mát mẻ và có hoa nở như là mùa xuân. Thỉnh thoảng bắt gặp người dẫn chó đi dạo. Trên vùng núi này mình thấy có rất ít cư dân, nên nếu ai ở đây có thời gian nhiều thì nên đến để mà enjoy cuộc sống nơi này. Mình thấy nó rất là thanh bình. Các em nhỏ có vẻ rất hứng thú với trò câu cá này. Bây giờ mời bạn đi dọc theo bờ hồ để cùng ngắm cảnh với mình nhé. Bên tay phải mình là rừng có rất nhiều bông hoa dại. Bên tay trái mình là hồ nước. Con đường này khá thú vị với nhiều cảnh đẹp. Nơi đây có rất nhiều cây maple. Nếu có dịp vào mùa thu các bạn nên đến đây vì nó rất đẹp. Lá sẽ vàng rực hết cả một khu vực này. Hệ sinh thái nơi đây cũng rất đa dạng nên có rất nhiều loại hoa và lá cây khác nhau. Hồ nước này rộng 22 acre. Đồng thời ở dưới này cũng có rất nhiều cá. Dọc con đường này có nhiều cây cối nên nghe rất nhiều tiếng chim hót xung quanh. Ngay dưới lòng hồ có một dòng nước ngọt phun lên và họ đã đặt một ống xả rất lớn để mà nối với cái đập này. Nước được oxy hóa khi chảy qua đập và xuống dưới một con suối nho nhỏ. Nhờ vào đó mà nó đã cung cấp oxy hóa cần thiết cho môi trường sống lý tưởng cho loài cá trao sống ở bên dưới suối này. Hy vọng là anh chàng này bắt được những chú cá trao. Bây giờ mời mọi người theo mình xuống thác Charlida nhé. Đi bộ theo một con dốc núi khoảng 15 phút thì tới nơi. Nơi này họ làm một cầu thang và một cái deck để cho mình có thể ngắm được thác. Thác này chúng ta không tắm được vì nó không có cái hồ rộng như bên dưới, mình chỉ có thể ngắm mà thôi. Ra khỏi con thác,
mình lại tiếp tục đi dọc theo bờ hồ. Hồ nước này nhìn thật thơ mộng như là Đà Lạt, phải không mọi người? Con đường này có nhiều xích đu để dọc theo bờ hồ, nên nếu ai là cư dân ở gần đây thì chắc là thích ra đây ngồi ngắm cảnh lắm. Còn đây là một trong những cabin của park này. Mọi người có thể đến đây thuê cabin và ngủ lại qua đêm. Có một cabin khác ngay đằng trước mặt, có một con đường dẫn đi xuống hồ để ngắm cảnh. Bên dưới nước trong, thỉnh thoảng tôi bắt gặp những chú cá đang tung tăng bơi lội dưới này. Có nhiều bạn trẻ đã đến đây để tổ chức đám cưới, vì nơi này có phong cảnh lãng mạn và đẹp. Đồng thời họ có một hội trường có thể chứa đến cả 100 người. Nếu muốn đến đây chơi thì bạn lên kế hoạch cho mình khoảng chừng 4 tiếng thì bạn có thể ăn uống thoải mái, nghỉ ngơi, bơi lội, câu cá hay chèo thuyền. Vì là đang mùa Covid nên có nhiều người không muốn bay đi chơi. Do đó bạn có thể lái xe đi. Từ Tampa lái xe lên đến vùng núi này khoảng 8 tiếng. Mình có giới thiệu cho các bạn một nơi để ở tại Airbnb. Nếu các bạn muốn thuê nhà cho cả gia đình cùng đi vacation thì xin xem một cái video của mình liên quan đến nơi ở, có tựa đề là ngôi nhà trong rừng. Đây là một bãi tắm nho nhỏ của công viên này. Mình thấy có rất nhiều bạn trẻ đang nô đùa và bơi lội dưới đây, nhất là các em nhỏ. Mấy em bé này đang bơi đua. 3 em trai bơi đua với một em gái, nhưng mà em gái chắc không nữa được. Bên trên bãi tắm có một hàng cây rất mát. Đây là ngôi nhà thủy tạ, nhìn từ phía bên kia bờ. Và đây là bên trong nó, với sức chứa được cả hàng trăm người nên có thể dùng cho các tiệc sinh nhật, tiệc cưới và các cuộc hội ngộ vân vân. Nhìn qua bên trái đó là một bãi tắm khi nãy. Nhìn qua bên phải, đó là một nơi để mọi người câu cá và lốt thuyền xuống. Nơi này có cho thuê kayak, nhưng nếu bạn có thuyền hay kayak thì có thể đem đến. Nhưng nhớ là những thuyền máy thì không được đem vào đây. Con đường này làm mình chú ý vì nó có rất nhiều tên của nhiều người được đặt trên từng ô gạch. Đây là một nét văn hóa đặc biệt của người Mỹ để nhớ đến những người thân đã qua đời. Họ dùng một số tiền để ủng hộ xây dựng cho những nơi công cộng. Đã đến lúc nói lời chia tay. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp mọi người trong một lần kế tiếp nhé.